là bác cho mong là ban chèn ban chi mà qua khu xa khả năng dài qua mong làm chi đó mình nên chi mẹ biết mà là gặp nhau gặp nhau gặp nhau đi mà đi mà à kí đầu duy bi lo lúc qua đây quay phim vào đấy đi mà tới đâu đi mà đi mà chi đấy qua đi mà đi mà đi mà là khu đó là về phim vào đấy đi mà nhà gì về phim vào đấy đi mà tới đâu ที่เดียวอยู่ย่าอีเว้ยเกลือชิโร่คู่ไหมสักอันกงโล่อ่ะคู่พี่มาอ่ะหรอดิโอเคอ่ะกว่าตัวเราจะรออ่ะหรอดิอ่ะกูมาคู่กว่าอ่ะเท่ากับอ่ะปุ้ยกูไปคู่กันนี่มาเดี๋ยวถ้าเราพี่มาเนาะสามอย่างเราดิมาเวียบารอมีที่พี่ได้ไปย่าง đi mà ba, thế cả bùi nó khui rồi mà kiện cái là về phía ba, bùi nó mà xin đâu có, đó là cà phê ban chén phía ba đấy, đi mà khô xa là cái rồi đi mà, bùi nó mà xin này, thế cả bùi nó về yêu toa là phía ba đấy, đi mà anh ấy về. อันนี้อยู่คู่ซาตัวเราแบบพี่บ้านคู่ซาเราเราแบบพี่อยู่อย่างนี้มาอันนี้สุดาคู่ยองเนี่ยรู้เลยพี่รู้ยาบ้านเลยอ๋อเนเน่ดิสยูซาเราหัวบ้านเลยบ่เนาะคู่เราเราที่ต้องเฉลี่ยเฉลี่ยเราสุดป่าตัวเราตัวเฉยว่าเราตัวเดียวเส้นยี่เขียวบ้านเลยดีมาบ้าง đi mà ta cụ bà lô khu xa lô bèo ya lê sò tù lô à đi mà kê lô chân lô khu yin qua đi mà ta bì nô xin xin mà khu à tù lô gà à thê gà à bùi ngô về dù bì rò dù tòa là bè phì bà lê Ini mana dia?